về giữ tâm từ bi bình thản, nội tâm an định. Bạn đọc sau bài cầu nguyện, bài kệ này như một lời hứa là bạn sẽ bắt chước và thực hành một trong những hạnh nguyện của các bậc thánh để hướng tâm mình về những điều thiện lành tốt đẹp. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trước là quán niệm từ bi, tình thương của thánh khác gì đại dương. Hai là tự tại bình thường, dẫu đời vui khổ nhiễu nhương chẳng sờn. Ba là danh lợi ngàn lần, chẳng tham chẳng đắm, chỉ cần vì độ sanh. Bốn tâm khiêm hạ hết mình, thấy mình cỏ rác bụi xìn thế thôi. Năm là hăng hái giúp đời, siêng năng phụng sự cùng người kết duyên. Sáu là trí tuệ diệu huyền, biết điều sai đúng mọi miền thế gian. Bảy là túc mạng rõ ràng, tha tâm nhân quả hiểu nhanh mọi đường. Tám là nhập định phi thường, tọa thiền bất động tâm dường hư không. Chín là vô ngã đại đồng, cùng mười phương Phật tấm lòng đại bi. Mười là vô ngã toàn chi, chúng sanh đau khổ bởi vì vô minh, cúi đầu lại đấng siêu linh. Mười tâm của thánh chân thành khắc ghi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.